Chỉ vì tôi thì thầm với chồng trong đám cưới. Anh ấy lập tức nhảy lầu bỏ mạng ngay tại chỗ. Sau đó, vô số người tìm đến tôi, hỏi xem tôi đã nói gì. Nhưng tôi cứ im thìn thít suốt. Cho đến 5 năm sau, khi tôi nghèo rớt mồng tơi, có người cố ý mở câu crowdfunding để mua câu nói ấy của tôi. Khoảnh khắc đó, tôi phấn khích tột độ, vì người tôi đợi cuối cùng cũng xuất hiện. Lúc này, gã đàn ông trước mặt nhìn tôi chằm chằm. Theo tôi biết, Phụ Thừa, CEO của một công ty dược phẩm sinh học niêm yết, rất sợ chết. Từ năm 40 tuổi, mỗi năm anh ta chi hàng triệu đô chống lão hóa. Bảo một người như vậy tự tử, không dễ đâu nhỉ. Tôi liếc đống tiền mặt trên bàn, lắc đầu. Muốn nghe chuyện à? Chút tiền này không đủ đâu. Hắn khịt mũi một cái, đổ hết tiền trong vali ra bàn. Đủ chưa? Tổng cộng 20 vạn. Tôi, Giang Hà, là nhà văn nổi tiếng. Chỉ cần tôi cầm bút, chuyện này chắc chắn sẽ hất. Lúc đó tôi sẽ cho cô thêm một bao lì xì to. Nhưng tôi chẳng động lòng. 50 vạn, thiếu một xu thì khỏi bàn. Giang Hà nghe xong nổi cáu. Một câu mà đòi 50 vạn hả? Cô điên rồi à? Nghe câu đó, tôi đứng dậy mở cửa. Đi đường tốt, không tiễn. Quả nhiên, hắn không phải người đầu tiên ra giá mua câu nói ấy. Nhưng hắn trả cao nhất. Dù vậy, câu nói này trong lòng tôi đã có giá sẵn. 3 ngày sau, Giang Hà quay lại. Lần này mang theo thẻ ngân hàng 50 vạn. Khoảnh khắc đó tôi nhận ra, người tôi đợi cuối cùng đã đến thật. Thế là tôi đưa thêm một yêu cầu. Ăn một bữa với tôi. Vừa ăn vừa kể. Đây là điều kiện cuối cùng. Giang Hà do dự một lúc, cúi đầu chỉnh điện thoại sang chế độ khẩn cấp. Tôi tự cười nhạo mình. Dù sao tôi cũng coi như kẻ giết người. Lúc này Giang Hà hỏi về vụ án của Phụ Thừa. Tôi đã tìm hiểu. Công ty anh ta bị phong tỏa vì liên quan đến buôn bán nội tạng người. Thậm chí anh ta có thể tự tay giết người. Nhưng cô lại bảo Phụ Thừa tự tử. Thà ngồi tù 3 năm, cũng không chịu nói ra câu đó. Tôi tò mò lắm. Rốt cuộc là gì mà khiến một kẻ cực đoan ích kỷ như anh ta sụp đổ tinh thần, tự tìm cái chết vậy? Nghe xong, tôi mò từ bồn nước ra một con cá nóc. Dĩ nhiên là thứ anh ta quý nhất. Cậu gặp may rồi. Sáng nay vừa đánh được con cá nóc tươi từ sông lên. Tôi là Tây thi cá nóc đời này. Nấu một bàn cá nóc chuẩn vị luôn. Ngày xưa tôi học món này để làm Phụ Thừa vui lòng đấy. Giang Hà hơi ngẩn ra. Thứ quý nhất thật à? Nhưng tôi biết, tuổi thơ của Phụ Thừa đúng là địa ngục trần gian. Nhà họ có bệnh di truyền. Bố mẹ anh ta sinh cả đống con. Bệnh nặng chẳng bao giờ chữa. Theo kiểu mạnh được yếu thua, nên hồi nhỏ Phụ Thừa mạng giữ mình khỏe mạnh. Uých người như vậy, còn gì quý hơn.